Vẫn trong một nhà. Có xe đạp nhưng là dắt chứ không phải là đi. Thì tao chờ chúng mày mà đi. Thế á? Đâu chờ đâu, thấy đi nhanh mà. Đâu đi là đi ra để cho những người xe máy nó còn đi. Thế xong nó đang bảo quay lại, mà đứa con gái đâu thì nhìn thấy bố nó dắt rồi thì bên này cứ thế đi đây. Đấy, con bà Lai đi bắn ra. Thôi, nai rồi xịp lốp xe. Vẫn anh đưa ra. Đây, bắn ra ngoài đời bắn ra xong rồi. Ngồi rồi hai ông rồi lại. Thế ạ? Cháu không nhớ. Vâng, đúng rồi đấy. Nhưng mà vừa đi vào xong ra chẳng nhớ. Trước cô bé, cô đi như ông với bà đi ra mà đấy. Lên từ tôn như cặp chuột. Vâng.